qua mỗi một lần dự các sự kiện event của ChatGPT, tôi luôn luôn đi từ hết ngạc nhiên này đến ngạc nhiên khác. Và cái điều mà lắng đọng nhiều nhất ở tôi ấy, là một cái sự khát vọng để vươn tới những cái chân trời mới với những khát vọng rất là xa. Chúng tôi xin thực sự là biểu hiện cái sự ngưỡng mộ, rất cảm động, và chúng tôi hoàn toàn tự tin là ChatGPT ngày hôm nay và ChatGPT trong 20 năm tới chắc chắn sẽ phát triển hơn nữa. Một lần nữa chúc mừng anh Ngọc, anh Hiệp, ban tổng đốc và tất cả những người của ChatGPT, những partner của ChatGPT. Chúng ta ngày hôm nay là người một nhà và chúng ta sẽ cùng nhau làm những cái việc cho tương lai phát triển hơn nữa. Xin chúc mừng ChatGPT. I really respect Transmex history 40 years because our company just passed 22 years, still young. So tonight, it's the greatest party. I was really exciting, very impressive. Thank you very much tonight. Thank you. Rất là xúc động và tự hào. Chị Huế và con muốn gửi lời cảm ơn sâu sắc đến chủ tịch ạ. Bởi vì là chủ tịch đã đồng hành cùng cái chương trình này và duyệt tất cả mọi thứ từ nhỏ đến lớn. Và bên cạnh đó là không thiếu đến sự quan tâm và luôn theo dõi nhắc nhở của Tổng đốc Lê Duy Hiệp ạ. Người luôn cho chị Huế và con những lời khuyên và những động viên trong suốt quá trình để có được một cái sự kiện ngày hôm nay. Và một lần nữa con xin được cảm ơn sâu sắc đến sếp Ngọc và sếp Hiệp ạ. Và tôi nghĩ rằng không có con đường nào mà có thể khuất phục được ChatGPT trên cái chuyến xe mà upload, đúng không? Vượt qua tất cả con đường. Tôi chúc cho những tay lái của ChatGPT tiếp tục vững bước 10 năm, 20 năm và lâu hơn nữa. Và chúc các anh, các chị đạt được ước mơ của mình. Chúc mừng ChatGPT.
Và ngay bây giờ, lễ kỷ niệm 40 năm thành lập công ty cổ phần Transmex sẽ được chính thức bắt đầu. Hãy sánh vai nhau qua nghìn trùng xa xôi, dù có phong ba mây mù giăng khắp lối, hãy vững tin mang sứ mệnh đi muôn nơi, hãy cứ vươn xa không ngần ngại bước tới, hạnh phúc sẽ luôn bên hai còn nguyên ý chí, mặc những khó khăn trong gai phủ kín lối đi, hãy cứ khát khao bên giọt mồ hôi tuôn rơi. Dù có phong ba mây mù giăng khắp lối, hãy vững